Chị My xin chào tất cả các em. Các em ơi, vừa nãy các em có thấy gì không nào? Đó chính là xà lam ăn được đó. Chị đã nghiên cứu rất là lâu. Và một lần chị đã ăn kẹo này thì chị phát hiện rằng cái loại kẹo này rất là giống xà lam luôn. Chỉ cần kéo lên rất là dẻo, nhìn rất là thích giống xà lam lắm. Cho nên là chị muốn làm video này để hướng dẫn tất cả các em có thể làm xà lam ăn được. Bí quyết của chị đó chính là đây chính là kẹo mạch nha đó các em. Mạch nha này là nguồn gốc ở Quảng Ngãi, đây là đặc sản luôn. Chị quê ở đó cho nên vừa rồi chị mới được họ hàng ở ngoài xa gửi tặng anh chị mấy lọ luôn. Kẹo này rất là ngon, rất là ngọt luôn, dành cho những bạn nào thích ăn ngọt. Chị thì rất thích ăn ngọt đó các em. Đây nữa, xà lam trái cây đó các em. Đây là những hộp xà lam trái cây mà đợt trước chị đã giới thiệu tất cả các em. Có cam này, thanh long, kiwi và cả cam nữa các em ơi. Rất là nhiều loại. Những cái hộp này thì chị đã lấy hết xà lam rồi, chị đã cất rồi. Bây giờ chị rửa sạch và để làm xà lam kẹo đó. Còn đây là nước màu. Ở đây màu vàng, màu xanh, màu hồng để chị sẽ pha vào cái kẹo mạch nha này để chúng ta có những loại xà lam nhiều màu sắc rất là đẹp. Còn đây là dụng cụ của chị để khuấy. Có hai cái muỗng luôn, một cái muỗng màu hồng này xinh xắn. Bây giờ chị sẽ mở mạch nha ra cho các em cùng xem nha. Tên tên tên. Đây chính là kẹo mạch nha. Một lọ này chị mua chỉ có 12.000 đồng thôi các em ơi. Rất là trong luôn nè. Lát nữa chúng ta pha màu thì nó sẽ có màu rất là đẹp. Wow, giống xà lam cái nè. Chị sẽ rất là nhiều lên cho các em xem. Kẹo mạch nha này nè, quá cho nên là cái muỗng chị bị cong lên rồi. Các em thấy giống xà lam không? Lát nữa chỉ cần pha màu thôi, xà lam của chúng ta rất là đẹp luôn. Ok, bây giờ chị sẽ cho mạch nha ra ngoài, ra cho hai cái chén, chị sẽ làm hai màu luôn. Wow, các em coi nè, nhìn rất giống xà lam luôn. Chúng ta phải để cho nó chảy xuống giống như xà lam nè, sau đó chị mới cho ra ngoài được, không thôi là nó sẽ chảy ra. Wow, màu rất là trong suốt luôn. Rồi, bây giờ chị sẽ cho màu thực phẩm vô. Đây là màu thực phẩm. Chị sẽ cho màu hồng trước đi, màu vàng đi. Chị thích màu vàng hơn. Màu cam để cho giống quả cam này các em á, chị sẽ bỏ vào đây. Chị sẽ đậm một chút xíu, tại vì mạch nha của chúng ta nó đã có màu vàng một chút xíu rồi. Màu hồng cho bên này. Wow, nó sẽ trộn lên sẽ rất là đẹp đấy các em. Bây giờ chúng ta sẽ khuấy đều để cho mạch nha của chúng ta được đổi màu. Wow, chết chị tưởng nó rớt ra ngoài nữa chứ. Wow, bây giờ nó đã chuyển màu rồi, rất là trong suốt luôn. Wow, các em coi xà lam chảy này. Dễ các em ơi. Còn cái màu hồng này thì chúng ta sẽ khuấy tương tự nha các em. Lát nữa chị sẽ làm màu hồng cho quả thanh long và màu cam này để cho quả cam. Wow, các em xem lại rất là dẻo luôn. Wow, chị đã trộn đều màu này các em. Bây giờ chúng ta sẽ cho vô cái hộp này. Hộp này thì chị đã rửa sạch sẽ rồi. Đây là hình trái cam đó. Chúng ta sẽ cho hình xà lam này vô. Kẹo xà lam kẹo. Wow, rất là dai luôn. Bây giờ chúng ta cho vô thì xà lam dở cao đấy. Nó chảy dữ quá. Khuấy đó. Đây chúng ta sẽ cho nó dính từ cái hộp xuống. Chị phải để như thế này thì nó mới chảy từ xuống, không thôi chị sẽ sợ là nó sẽ đổ ra hết vào hộp. Rất là dai nè các em ơi, dính không bị ít quả thôi. Wow, nhìn màu rất là đẹp. Wow, để xong rồi này các em. Bây giờ đã giống một hộp slam rồi đó, chị sẽ đóng hộp lại.
đấy. À, ngược rồi các em ơi. Đây mới đúng nè. Wow, vậy là chị có một hộp slime cam rất đẹp luôn. Bây giờ chị đã đóng gói rồi, chắc là đi bán được rồi đó các em. chị đã đùa thôi. Wow, bây giờ trên bàn chị thật là nhiều màu các em ơi. Có rất là nhiều loại trái cây ăn được luôn. Có cam nè, chanh, thanh long, cam, kiwi và cả dưa hấu nữa. Các em ơi, hồi nãy chị có làm slime dưa hấu á, mấy dưa hấu màu đỏ mà chị làm luôn mất tiêu màu xanh rồi. Loại dưa hấu màu xanh rất đặc biệt luôn. Bây giờ chị sẽ ăn thử dưa hấu màu xanh cho các em cùng xem nha. Wow, không biết dưa hấu màu xanh của chúng ta có ngọt không đây? Các em coi nè, dính luôn nắp rồi nè. Thơm kìa quá. Đây. Các em có thấy có giống slime chưa? Bây giờ chị sẽ múc một miếng để ăn thử nha. Ăn thử slime. Chị sẽ múc lên cho các em cùng xem slime của chị. Wow. Chị rất là dai này các em. Quấn lại cho đợi dính. Ngon lắm các em ơi. Rất là lạ mà cũng không kém phần ngon và hấp dẫn nữa các em. Chị nghĩ là nếu như các em thích thì các em có thể làm cho mình thật là nhiều loại salad trái cây như thế này luôn, có thể ăn được. Xong rồi các em đóng hộp thế này mang đến trường ăn, đảm bảo là chắc không có bạn nào có như các em đâu. Ngon quá. Ở đây chị còn có nhiều loại, các em có muốn xem thử hết không? Chị sẽ mở ra từng loại cho các em cùng xem nhé. Màu xanh có rồi. À, màu hồng nè, thanh long ruột đỏ đó các em. Các em thấy đẹp không? Tại vì nãy chị chốc xuống á, cho nên là nó hơi dính đất một chút xíu. Đẹp quá các em ơi. Cái này chắc chị phải để hết vào tủ lạnh để chị ăn dần. Rồi, để có một bên. Màu cam rồi này. À, màu xanh. À, màu vị của chanh. Vị của chanh chị không bỏ màu, chỉ để đúng nguyên vị tự nhiên của mạch nha luôn đó các em. Ngon quá các em ơi. Cái này rất là giống luôn cái này. Y chang slime chanh luôn. Ngon quá. Bởi vì tay chị không dám bốc nhiều, tại vì chị sợ mất vệ sinh. Cho nên chúng ta phải bốc bằng muỗng thì nó sạch hơn. Các em ơi, có rất là nhiều loại slime luôn các em. Rất là nhiều loại nè. Slime trái cây, slime lá nước ngọt, đủ thứ loại luôn. Chị muốn mua thật là nhiều về để cùng với các em chơi, để chị suy nghĩ thật là nhiều ý tưởng hơn, ra thật là nhiều video mới hơn để cho các em cùng xem. Giờ thì kết thúc video rồi. Cảm ơn tất cả các em đã xem hết video của chị. Nếu như thấy video hay thì hãy bấm chị thật nhiều like và nhớ là hãy nút đăng ký để ủng hộ chị nha. Giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại tất cả các em. Bye bye. Chị Viên Nguyễn xin chào tất cả các em. Mấy ngày gần đây thì chị đọc rất là nhiều comment của các em luôn. Comment bảo là chị ơi, hay là chị làm những loại slime này hay slime kia. Nhưng mà chị đã ấn tượng với một comment của một bạn. Bạn ấy bảo là chị ơi, chị hãy làm slime theo công thức có keo sữa nè, kem cào râu và dung dịch cho miệng. Như các em đã biết thì những video trước của chị á, làm slime toàn là nước, hồ và là dung dịch trên miệng thôi. Cái này thì nó hơi lạ chút xíu, chắc là các em đã biết nhiều rồi, nhưng mà chị chưa làm bao giờ, cho nên hôm nay chị sẽ thử làm. Mà trước khi làm cái loại này thì chị cũng đã lên YouTube để xem rất là nhiều video, xem coi slime này người ta gọi là gì. Thì chị thấy là một số video có cái gọi là slime tiết nè, hay là slime bông gòn. Nghe hai cái tên thì rất là hay luôn, cho nên chị đã quyết định làm cả hai luôn. Bây giờ chúng ta cùng làm nha.